Ngày hôm nay, 4 tháng 8 năm 2016, tại tòa nhà Tập đoàn Nam Cường, khu đô thị Dương Nội, Hà Đông, diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Tập đoàn Nam Cường và công ty PMC về tư vấn và hoàn thiện các hệ thống kỹ thuật đối với các tòa nhà do Tập đoàn Nam Cường làm chủ đầu tư. Trong lễ ký kết hợp tác, PMC sẽ là đơn vị tư vấn hệ thống kỹ thuật cho các công trình tòa nhà thuộc Tập đoàn Nam Cường. Với chức năng là đơn vị tư vấn, PMC sẽ tư vấn hoàn thiện công năng tòa nhà, đánh giá bản vẽ cơ điện trên quan điểm vận hành. Ngoài ra, PMC sẽ hỗ trợ Tập đoàn Nam Cường trong quá trình lựa chọn nhà thầu cung cấp các hệ thống kỹ thuật trong tòa nhà. Trong khâu thiết kế, PMC sẽ là đơn vị đưa ra các đề xuất về thiết kế và bố trí mặt bằng cho khu tiện ích ở khu vực công cộng của dự án. Đồng thời, PMC sẽ tư vấn về quy mô, các tiện ích phù hợp với dự án, phương án sử dụng tiện ích. PMC cũng sẽ là đơn vị xây dựng, phân tích, đánh giá và tư vấn lựa chọn các loại tiện ích phù hợp đối với các tòa nhà, công trình thuộc Tập đoàn Nam Cường. Với định hướng hợp tác cùng phát triển và mang lại lợi ích cho các bên liên quan, Tập đoàn Nam Cường đã lựa chọn công ty cổ phần quản lý và khai thác tòa nhà PMC là đơn vị tư vấn và quản lý khu hỗn hợp chung cư và nhà ở Anlen HH01. Trên cơ sở hợp tác chiến lược, PMC sẽ trở thành đối tác cung cấp các dịch vụ tư vấn, quản lý, vận hành và kiểm soát chất lượng tòa nhà nhằm tối ưu hóa các hệ thống quản lý dịch vụ tại dự án và nhà ở Anlen HH01 trong quá trình triển khai và khi dự án này chính thức đi vào hoạt động. Với bề dày kinh nghiệm và năng lực đã đạt được ở lĩnh vực cung cấp các dịch vụ quản lý bất động sản chất lượng và chuyên nghiệp, Tập đoàn Nam Cường tin tưởng rằng PMC sẽ đồng hành và cung cấp cho Nam Cường các giải pháp quản lý toàn diện nhất nhằm đem đến cho các cư dân Anlen và các dự án trong tương lai của Tập đoàn Nam Cường môi trường sống an toàn, văn minh và thân thiện. Tập đoàn Nam Cường là một doanh nghiệp có uy tín với quá trình hình thành và phát triển hơn 30 năm. Ban đầu với tên gọi là Tổ hợp Dịch vụ Vận tải Xuân Thủy, sau hơn 30 năm phát triển, ngày nay Tập đoàn Nam Cường là doanh nghiệp hoạt động dưới mô hình tập đoàn. Với các sản phẩm dịch vụ chính là xây dựng cơ sở hạ tầng, xây dựng các khu đô thị mới, xây dựng và kinh doanh khách sạn và du lịch, Tập đoàn Nam Cường luôn xác định giá trị cộng đồng, xã hội và môi trường nằm trong các trụ cột phát triển.